đã được yêu em đã khóc thương là những đêm mai xót xót cho em. Hãy tìm đồng tiền lẻ của mẹ cho nó để ăn cơm. Hãy tìm tiếng ngợi ôm của mẹ với nó ngủ trong đêm. Nhưng có lẽ sẽ là ký ức mà nó giấu sâu mẩn trong tim vì mẹ đã thương tâm bọn em như không tốt như nhẹ. Thêm người mẹ không lẽ về nhìn em không chút xót xa. Tay mẹ vẫn phải chăm mẹ nhít vỗ chân và bước lên chiếc xe lạnh rồi bóng mẹ dần dần xa. Và ngày tay cho qua lời chơi dữ lời nhận xa. Nó vẫn nghe vẫn biết nhưng nó vẫn mặc kệ người ta. Trong suy nghĩ đâu mình không thể bỏ ngoài ta. Những lời nói như động lực trong lúc thương lao và xa lạ. Như thế nó bỏ học bắt đầu đi cãi là ông bà. Bằng cấp khác tiền nhà cùng tuổi bạn đi xa. Bước chân lên sẽ thành nơi lộng lẫy xa hoa. Bắt đầu tập tành chơi cùng vị cà phê với thuốc lá. Tập xiết nỗi buồn này rồi dần dần chơi với ma. Khi cuối không còn đặt văn phòng ăn cắp của người ta. Tiếp dịch xin để đặt con anh chém với người lạ. Rồi một người nào đã bị bắt theo gió hàng cấm trong ngưỡng ta. Tại con nắng mất hình phạt là 8 năm ngồi trong nhà đá. Đôi chân như ngã đổ không biết tới bao giờ được ra. Tương lai như thế lại chẳng biết bao giờ nó được thả. Nó được về với xã hội nó sẽ được sống như người ta. Ngày nó vào trại với con ông bà nó tới thăm. Nó nói với ông bà là con nhớ mẹ lắm. Giờ nước mắt nó ngậm ngùi ông bà chỉ biết ngồi lặng thầm. Nó bước quay vào trong với một mỗi người sơ thẳng. Giấc ngủ đêm nay nó muốn mơ mình thấy mẹ. Thấy mẹ đến nơi nó và sẽ em vô cho nó nghe. Nó sẽ nằm trong lòng mẹ đồng những mục đích thường là dài. Nó sẽ ôm chặt lấy mẹ dưới mẹ của nó lại mãi mãi. Nhưng như mẹ nó mẹ nó không muốn như đam mê. Nhưng mẹ ở lại thì cuộc đời nó đâu phải như thế. Nếu như còn có mẹ thì tương lai nó đâu ai chờ đợi. Nếu nó còn có mẹ thì cuộc sống đã bình yên nó cùng quê. Từ lúc nó rút khỏi đời hình như tâm giết mẹ lắm. Mẹ bỏ ra cuộc sống nó không còn bé nhỏ như được đánh. Dù cuộc đời này tâm nhẹ với những con đường đi xa lầm. Nó vấp ngã thật là lâu và vẫn hơi hỏng trong âm thầm. Giờ đây sao sống sót một quần áo sập chống đen. Dù nước buồn lên trên mắt thấm vào môi vì nắng men. Ngồi đếm những vết cắt là nước mắt càng nắng thêm. Và đôi lúc lòng nó thấy hình ảnh mẹ vì lắm lên. Nó đã rất rất là buồn khi mà mẹ cũng đến đây. Nó cứ chờ mẹ mãi cứ đến nay. Có lẽ mẹ đã quên thằng con thương như nó rồi. Nhưng nó sẽ nhưng mà nhớ những hình ảnh